Sao ý là mê chỉ mê đúng không? Em khiến anh chết mê dạ. Trông cứ như búp bê nè, tự nhiên lay đến đứng kế, chạm vào tim vô tình tai tái tê. Đã có ai đi loanh quanh trong con tim của em hay chưa hỡi em? Nhà anh thì là nhà thuê, nhà tim em ở luôn không vấn đề. Sao ý là mê chỉ mê đúng không? Em khiến anh chết mê dạ. Trông cứ như búp bê nè, tự nhiên lay đến đứng kế, chạm vào tim vô tình tai tái tê. Đã có ai đi loanh quanh trong con tim của em hay chưa hỡi em? Nhà anh thì là nhà thuê, nhà tim em ở luôn không vấn đề. Sao ý là mê chỉ mê